Xin chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay thì trên một số những cái trang mạng rồi diễn đàn xã hội em có gặp một câu chuyện như thế này. Có một bạn nữ rất là trẻ và đang oán trách mẹ mình về cái việc ép đi lấy chồng Hàn Quốc. Và rất là nhiều cái trường hợp như vậy, không chỉ có một mình bạn nữ đó mà có rất là nhiều trường hợp mà con gái bị bố mẹ ép đi lấy chồng Hàn Quốc, Đài Loan hay là những cái nước khác như là Nhật hay Mỹ. Nói chung là không phải là do tự nguyện mà là do tác động của gia đình quá là nhiều dẫn đến cái việc kết hôn như vậy. Và sau khi kết hôn thì cái người con gái đó thì có cái việc oán trách với gia đình và họ hàng rất là nhiều. Ngày hôm nay sẽ chia sẻ đến các bạn cái câu chuyện đó là bố mẹ mà ép con gái đi lấy chồng Hàn Quốc thì sẽ gây ra những cái xích mích như thế nào trong gia đình, hay là sự oán trách từ phía của con gái của mình. Thường thì bố mẹ và các cô chú bây giờ xem ở trên một số những cái video trên trang mạng xã hội, YouTube rồi Facebook, thấy có rất là nhiều những cô con gái lấy chồng Hàn Quốc, nào là bảo lãnh bố mẹ sang bên này làm việc, nào là kiếm được rất là nhiều tiền rồi gửi về xây nhà nọ nhà kia rồi mua xe mua cộ, đúng không ạ? Thấy có tiền này rồi thấy có vẻ là người ta đi nước ngoài người ta nhiều tiền lắm, người ta sung sướng lắm rồi cũng muốn con gái mình đi lấy chồng Hàn Quốc. Hiện nay thì có rất là nhiều người mà khi mà con gái chưa đi lấy chồng Hàn Quốc thì lúc nào cũng suy nghĩ là sang bên này sẽ sung sướng hạnh phúc này, kiếm được nhiều tiền. Thực ra thì sang bên này sung sướng hạnh phúc thì chưa chắc, nhưng mà kiếm được nhiều tiền thì đúng là có. Đấy cũng là lý do mà tại sao những chị, những em rồi những cô đi lấy chồng Hàn Quốc thì gửi được tiền về cho bố mẹ xây nhà này, mua xe hay là trả nợ rất là nhiều, đúng không ạ? Đối lại về cái việc kiếm được nhiều tiền thì cái sự hy sinh của người con gái cũng rất là nhiều. Thứ nhất là sang bên này phải lấy chồng già. Lấy chồng già thì chồng thường ít hơn bố mẹ chỉ khoảng vài tuổi thôi, có người thì ít hơn bố mẹ chỉ cũng chỉ chục tuổi thôi, đúng không ạ? Vậy thì khi kết hôn xong thì cái người con rể đó phải gọi bố mẹ là bố mẹ, mà tuổi cách nhau ít như vậy thì đôi khi người ta thấy hơi ngại và xấu hổ. Đặc biệt là đối với nhiều cô con gái thì độ tuổi khá là thấp, ví dụ như là 18, 20 tuổi rồi 22 tuổi. Những cái độ tuổi còn đang ngồi trên ghế ra nhà trường mà phải đi lấy chồng rồi thì cái suy nghĩ của nó chưa được chín chắn, dẫn đến là họ bất mãn với những cái cuộc hôn nhân như vậy. Và họ cảm thấy rất là ghét và rất là căm thù về những cái ý nghĩ mà bố mẹ đã sắp đặt, bày đặt và ép buộc mình vào cái con đường lấy chồng nước ngoài. Vậy thì ngày hôm nay em sẽ chia sẻ thêm với các bạn là ví dụ những cái cô gái mới lớn, những người con gái lấy chồng Hàn Quốc thì họ sẽ nghĩ như thế nào, và những bậc bố mẹ, những bậc phụ huynh thì thường nghĩ như thế nào. Chúng ta hãy cùng nhìn theo phương diện của mỗi người ở mỗi độ tuổi khác nhau để có cái nhìn nhận xem là sau này có nên ép buộc con gái đi lấy chồng Hàn Quốc hay không, và bố mẹ thì nên làm như thế nào nhé. Đầu tiên thì những bạn trẻ thì thường chưa có suy nghĩ về việc hôn nhân như thế này thế kia, rồi họ cũng không thể suy nghĩ sâu xa là sang bên này cuộc sống nó không biết là tốt đẹp như thế nào, nhưng cái việc lấy chồng già là không thích rồi. Rồi là cái tuổi 18-20 thì nên đi học, lên ở trên ghế nhà trường rồi đi học này học kia, tích lũy kinh nghiệm. Khi mà còn quá trẻ mà lấy chồng Hàn Quốc ấy các bạn, hay lấy chồng nước ngoài ấy, sang bên này phải trải qua rất là nhiều thứ. Thứ nhất là phải đối mặt với một cái xã hội rất là mới, phải học hành rất là nhiều thứ mới mẻ, rồi phải đối nhân xử thế với gia đình nhà chồng, rồi lấy với một cái ông chồng mà hơi nhiều tuổi một chút mà cái chênh lệch suy nghĩ rất là nhiều ấy. Các bạn ấy còn nhỏ cho nên là cái sự ứng biến trong gia đình đôi khi là nó không được quá là nhanh nhạy, rồi cảm thấy áp lực. Rồi rất là nhiều người sang bên này còn trẻ lấy chồng rồi sinh con, rồi cuộc sống không được như ý muốn, bắt đầu rồi stress, rồi còn trầm cảm, rất là nhiều vấn đề các bạn ạ. Vì vậy là nếu mà bạn nào mà có con còn trẻ, tầm khoảng chưa được 20 hay là còn chỉ có 20 hay 22 tuổi thôi thì tốt nhất là nên suy nghĩ và lên tư vấn rất là kỹ cho con cái trước khi lựa chọn đi lấy chồng, và lên để con cái lựa chọn chứ không phải là ép buộc rồi suốt ngày xúi giục rồi gây tạo áp lực cho các con. Ai cho dễ thương cả, nó chạy đến cho em, nó nghịch một tí mà nó chạy mất rồi. Ví dụ như đúng với bản thân em cũng vậy thôi. Năm mà em 17 tuổi các bạn, học xong cấp 3 là 18 tuổi rồi, thi đỗ đại học rồi, có giấy báo đỗ đại học rồi, mà bố mẹ em không cho em đi học đại học, bắt em đi lấy chồng. Và cái việc đầu tiên ưu tiên đó là lấy chồng Hàn Quốc. Còn không đi lấy chồng Hàn Quốc thì cho đi làm công ty, rồi là nói chung là đi làm kiếm tiền chứ không cho đi học. Bố mẹ ở quê thì thường nghĩ là con cái học lắm làm cái gì, rồi là nhất là con gái học xong thì đi lấy chồng lại là con người ta, rồi mình cho học mất mấy trăm triệu, mấy cái gì mất bao nhiêu là tiền, rồi đến lúc lấy chồng đùng một cái bụng nó ếnh ra, nó chữa ra, đi lấy chồng là hết. Đến lúc rồi công việc thì cũng chả biết có kiếm được hay không, học hành cũng biết có tài giỏi hay không. Nói chung là bố mẹ thì cũng nhiều tuổi này rồi, cũng nghèo với các bạn.
nghèo thì thực ra là nó hơi túng mà xong rồi ăn uống còn cảm thấy khó khăn, không được đầy đủ nữa là còn con cái đi học còn nhiều con chứ không phải là 1-2 đứa, đúng không ạ? Những người ở quê mà gia đình kinh tế không có đầy đủ ấy, đôi khi là họ chỉ nghĩ làm sao mà sống nó được đầy đủ hơn, hạnh phúc hơn và kiếm được nhiều tiền hơn, đôi khi là không thể nghĩ được quá là xa. Nhất là những cái bạn mà học giỏi thì bố mẹ còn có cái động lực, đúng không ạ? Wow, con tôi học giỏi lắm, học trường chuyên này học kia, rồi thôi thi đại học đỗ điểm cao các kiểu thì còn có động lực mà cho con đi học. Chứ còn nhiều nhà mà con cái học hành bình thường thì đúng là chẳng bao giờ có suy nghĩ mà bảo cho con đi học quá là cao. Thì cũng tùy gia đình và tùy suy nghĩ các bạn ạ. Và khi em 17-18 tuổi là bố mẹ đã giục đi lấy chồng Hàn Quốc rồi, chứ không phải là đến năm mà em đi lấy chồng Hàn Quốc mới nói đâu các bạn. Tại vì ở cái xã em nó giống như là một cái xã đi lấy chồng Hàn Quốc ấy, rất là nhiều người đi lấy chồng Hàn Quốc. Vì vậy là bố mẹ nhìn thấy nhà hàng xóm có con gái đi lấy chồng Hàn Quốc, nhà bên cạnh có con gái đi lấy chồng Đài Loan, rồi đi lấy chồng Trung Quốc các kiểu. Nói chung là cứ đi lấy chồng nước ngoài là kiểu gì cũng gửi được tiền về cho bố mẹ. Không có người xây nhà thì cũng có người mua xe, rồi nói chung là thay đổi rất là nhiều. Thấy có vẻ tốt hơn, thấy có vẻ nhiều tiền hơn. Và bố mẹ mình thì chưa có con đi lấy chồng Hàn Quốc hay là chưa có con đi lấy chồng nước ngoài thì nghĩ rằng là con cái người ta đi lấy chồng nước ngoài chắc là phải sung sướng lắm, chắc là phải kiếm được nhiều tiền lắm thì mới cho bố mẹ được như vậy. Và thực ra là bố mẹ ở nhà cũng khá là nghèo và thiếu thốn. Nói chung là hơi khó khăn về mặt kinh tế, họ cũng muốn đi làm kiếm tiền các bạn ạ. Ngoài cái việc con gái đi sang bên nước ngoài lấy chồng rồi bảo lãnh bố mẹ qua thì đấy cũng là một cái cách mà đi nước ngoài không phải tốn kém quá là nhiều và khá là dễ dàng. Và em đã lấy chồng Hàn Quốc và bây giờ em có thể bảo lãnh bố mẹ qua làm cái visa thăm thân sang để dự cái lễ cưới của vợ chồng em. Thì visa nó ra cũng khá là dễ và cũng không mất quá là nhiều tiền. Vợ chồng em tự làm hồ sơ và chỉ thuê một số những cái dịch vụ khá là nhỏ thôi. Nói chung là cũng tốn mất mấy triệu Việt Nam đồng thôi, cũng không phải quá là tốn kém như là những người mà phải tự xin visa, đúng không ạ? Thì đấy cũng là một cái cách. Nhưng mà cái visa thăm thân thì nó không được lâu đâu các bạn. Không phải là các bạn cứ muốn bảo lãnh người ta qua đây ở được bao nhiêu lâu thì ở. Có nhiều người nói là ôi dồi tôi làm visa phải làm cho tôi visa 10 năm nhá, cho tôi cái visa 5-7 năm vào nhá. Đấy. Nhưng mà thực ra thì không phải là mình muốn mà được đâu các bạn ạ. Tất cả nó đều phải theo luật, nó phải đầy đủ điều kiện và nó có rất là nhiều những cái ràng buộc. Và em chỉ bảo lãnh được bố mẹ qua đây được 3 tháng thôi các bạn. Chỉ được 3 tháng thôi là phải về Việt Nam rồi. Đấy cũng là một số những cái lưu ý. Nhiều bạn thì cứ nói em ơi bảo lãnh chị qua, rồi em ơi giúp chị qua. Em không có cái năng lực đó cả nhà. Vậy thì những cái cô con gái mới lớn thì họ thường thích trai trẻ là thứ nhất. Thứ hai là chưa có trải sự đời, họ cảm thấy là cái việc kiếm tiền cũng rất là quan trọng. Nhưng mà cái việc đi nước ngoài mà lấy chồng già thì rất là nhiều người ghét, đúng không ạ? Rất là nhiều người có vẻ khinh thường đi. Nói chung là kỳ thị những cái người lấy chồng nước ngoài mà lấy chồng già. Nói là ôi dồi ham tiền mới lấy mấy cái ông già như thế, rồi mấy cái ông già ấy về thì làm ăn được gì, nhìn đã thấy kinh, thấy phát tởm. Nhiều người nghĩ như thế, có đúng không ạ? Vậy là mỗi người một suy nghĩ các bạn ạ. Chỉ có những người họ cảm thấy cái việc sang Hàn Quốc đi lấy chồng Hàn Quốc, đi nước ngoài lấy chồng những cái nước khác, cảm thấy đó là một cái việc tốt và họ thích như vậy thì họ mới cảm thấy gọi là hài lòng với cái lựa chọn của mình. Còn những người mà họ cảm thấy ghê tởm, họ cảm thấy rất là kinh khủng về cái việc đi lấy chồng nước ngoài thì tốt nhất là bố mẹ không nên ép buộc. Và trước khi con cái quyết định lấy chồng hay không thì bố mẹ tốt nhất là nên tâm lý một chút, là hỏi han này, nói chuyện này, xem là cái hướng con mình nó có lựa chọn như thế không. Rất là nhiều bố mẹ thì đồng ý là thích sang bên Hàn làm việc, thích sang bên này ít nhất thì cũng phải được đi du lịch một lần, được đi chơi một lần. Như bố mẹ em nhà thì cũng nghèo lắm. Ví dụ như là bảo là bỏ tiền ra mà đi du lịch Hàn Quốc được một lần thì chắc chắn là không bao giờ có. Chỉ có bây giờ con gái đi lấy chồng Hàn Quốc thì bảo lãnh được bố mẹ qua thì qua chơi được một lần thì cũng đấy là một cái niềm vui mà em có thể mang đến cho bố mẹ. Và bố mẹ em cũng đang rất là mong chờ các bạn ạ. Hiện nay thì đang làm visa thì cũng sắp ra visa rồi. Đang hy vọng là bố mẹ sẽ ra visa và em sẽ đón bố mẹ qua đây chơi được vài tháng như thế, dù không có quá là dài. Nhưng mà đấy cũng là một cái khoảng thời gian rất là mong đợi và bố mẹ em đang rất là háo hức đấy cả nhà ơi. Các bạn mà có điều kiện các bạn đi du lịch nước này nước kia thì các bạn thấy cái việc đấy rất là bình thường. Nhưng mà đối với những người nghèo, những người mà không có quá là súng xính về tiền bạc thì hiếm hoi được đi du lịch, cảm thấy được đi nước ngoài như thế cũng rất là vui và mong đợi, đúng không ạ? Và lấy chồng nước ngoài thì lấy chồng càng sớm thì nó cũng có rất là nhiều cái lợi. Tuy nhiên thì những người trẻ thì thường không nghĩ được đến những cái điều quá là xa xôi như thế. Cái điều mà người trẻ cần phải đó là học tập và hiểu thêm về xã hội. Mà nhất là nhiều bạn có con cái mà lại được chiều với các bạn.
nấu nướng cũng không biết, rửa bát còn chưa có giỏi thì sang bên này lấy chồng thực sự rất là áp lực. Các bạn biết rồi đấy, cuộc sống làm dâu mà ở đâu cũng vậy thôi, ở Việt Nam hay ở nước ngoài cũng đều phải làm sao ạ, chăm lo cho gia đình này, rồi nội trợ các loại. Nhiều bạn sang bên này không biết nấu ăn, rồi đến nỗi học nấu món Hàn cũng không chịu học, rồi lại còn không biết nấu nướng. Rất là nhiều người sang bên này lấy chồng được vài tháng là chồng bỏ đấy các bạn. Không phải là chỉ có chúng ta trẻ chúng ta bỏ chồng già đâu, mà những cái ông chồng Hàn Quốc ấy, nhiều người họ khó tính, họ lấy vợ về và họ cảm thấy người vợ không thích hợp hay là cảm thấy không thể chung sống được lâu dài là họ cũng bỏ. Và nếu mà bị chồng bỏ thì làm sao, các bạn phải về Việt Nam và không được ở bên Hàn nữa, và họ sẽ ly dị. Đấy là một trong những cái điều mà mọi người lưu ý. Vì vậy là dù ở độ tuổi nào thì chúng ta cũng lên học tập cách nấu nướng này, dọn dẹp. Là phụ nữ thì tốt nhất là những cái phần nội trợ, nữ công gia chánh thì không cần phải giỏi nhưng mà cũng cần phải biết. Rất là nhiều bạn sang bên đây hành còn không biết thái ấy, các bạn. Ở nhà thì thường là được bố mẹ cưng chiều đúng không ạ? Rất là nhiều bạn thì nói ôi giời, em ở nhà ngày bố mẹ cơm 3 bữa nấu cho ăn xong bố mẹ dọn xong mẹ còn rửa bát, ăn xong thì chỉ có ngồi chơi điện tử rồi học hành, rồi nói chung cầm điện thoại rồi đi chơi các kiểu. Rất là nhiều bạn được bố mẹ chiều chuộng như vậy các bạn ạ. Vậy thì cũng có hai mặt của nó. Chiều chuộng như thế thì con cái nói chung là cũng cảm thấy hạnh phúc hơn, vui vẻ hơn. Tuy nhiên sau này nếu mà đi lấy chồng hay đi ra ngoài mà gặp phải những cái tình huống rất là cực khổ, hay là bị lừa, hay là lấy phải người chồng mà không có giàu có thì rất là vất vả, và lúc đó tâm lý nó rất là sốc các bạn ạ. Sang bên này cảm thấy nó rất là khác biệt so với cuộc sống ở Việt Nam. Nhiều bạn thì cảm thấy khổ quá rồi là oán trách. Nếu mà tự đi lấy chồng thì không nói làm gì với bố mẹ mà ép buộc này nọ, sang bên này mà cuộc sống nó hạnh phúc sung sướng thì không sao. Nếu mà gặp phải một số những cái không được hài lòng, hay là chưa cảm thấy thoải mái với cái cuộc sống hiện tại của mình thì họ sẽ oán trách ở đấy. Tại bố tại mẹ ép con đi lấy chồng Hàn Quốc và bây giờ con khổ như thế này, sang bên này nhục như thế này, cái gì cái nọ, đúng không ạ? Rất là nhiều người như vậy. Vì vậy là mọi người cảm thấy cái việc lấy chồng Hàn Quốc hay là lấy chồng nước ngoài nó cũng là một cái việc tốt. Tuy nhiên thì phải tùy vào suy nghĩ của từng người, và mỗi người có một cái suy nghĩ và lựa chọn. Tốt nhất là lên để cái người đi lấy chồng đó lựa chọn và suy nghĩ cho bản thân mình, cho tương lai mình. Nếu mà ai mà đã quyết định đi lấy chồng Hàn Quốc thì tốt nhất là cũng lên suy nghĩ và tìm hiểu thật là kỹ. Bố mẹ bậc phụ huynh cũng vậy, chúng ta lên tìm hiểu thêm về một số những cái thông tin về những cái đất nước khác. Ví dụ như con cái mà ý định đi lấy chồng nước ngoài hay là muốn đi ra nước ngoài làm việc thì chúng ta cũng phải tìm hiểu cho kỹ, và không lên ép buộc hay là quá tạo áp lực cho một số những cô gái trẻ. Tại vì cô gái trẻ thì đôi khi cũng rất là hay dễ bị làm sao ạ? Bị quá là stress, dẫn đến cái việc gọi là bức bách trong lòng ấy, cảm thấy rất là khó chịu. Ngày hôm nay em sẽ chia sẻ đến đây thôi, và hôm sau sẽ tâm sự tiếp đến mọi người nhé. Và mọi người nếu mà có ai muốn hỏi gì về việc lấy chồng Hàn Quốc, hay là có những cái lưu ý hay như thế nào, mọi người có thể tham khảo và hỏi em. Em rất là vui được tâm sự với mọi người. Hy vọng mọi người like video và nhớ đăng ký kênh giúp em nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.